thành phố Đà Nẵng này thì giờ đi đâu mà nói đến Hồng Nguyệt bún thịt nướng thì hầu như là biết hết. Em là vợ chú. Cô chẳng biết Sài Gòn ra rang mà Hà Nội cũng ra rang hết. Nhưng mà cô nấu đó thì ai cũng ăn được. Luôn của mà đẹp gì. Thôi thôi bà làm đi. Cô làm thì chậm hơn vì cô Linh dùng. Thế này là câu của khách hàng là ở Hà Nội. Nếu đến Đà Nẵng thì hãy ghé quán Hồng Nguyệt. Bởi vì nó vào hẻm nó ồn ào thêm nữa là xôn xao. Chú nghĩ đó là chú lấy chú mượn cái tay của nhạc sĩ Trần Tiến thôi. Mình có nhiều thể loại khách của mình là những người như thế nào chú? Khách du lịch phần đông là nhiều lắm á, các tỉnh thành nước ngoài nữa rồi. Trời ơi. Món gì ngon nhất chú? Cái này bò lá lốt nè. Ok. Nem lụi. Ok nha. Yeah. Món của chú là bún thịt nướng với bò lá lóc. Cái thành phố Đà Nẵng này thì giờ đi đâu mà nói đến Hồng Nguyệt bún thịt nướng thì hầu như là biết hết 90% rồi. Bò lá lóc nó là pha chế là của mình. Công việc của chú là hàng ngày nướng thịt để buôn bán mà bán bún thịt nướng mà. Chú dậy từ 4 giờ sáng là. Cái này là chú ướp như thế nào chú? À, Chú có thể... bây giờ con không biết được đâu. Cái này nó nhiều vị lắm không? Chú cũng biết một chút đỉnh về nấu ăn nhưng mà nó sự thật mà học ra là cũng là của một bậc tiền bối người Hoa. Phải biết nên đấy cho ba miền. Miền nào người ta cũng được hết. Người miền Bắc với người miền Trung là cái khẩu vị tương đương với nhau, 1-8 1-10. Còn người miền Nam là ăn khác. Miền Nam là người ta ăn ngọt. Khi mà khách Sài Gòn thì khi nấu kiểu Sài Gòn, rồi khách Hà Nội nấu kiểu Hà Nội, kêu cô chẳng biết Sài Gòn ra rang mà Hà Nội cũng ra rang hết. Nhưng mà cô nấu đó thì ai cũng ăn được. Nói chung là cũng xuất phát từ trong người mình để làm ra nấu bán đó thôi, chứ còn cô không đi học. Thấy mấy chị bán trước á, chị bán rồi mình cũng tiếp tục ra mình học hỏi theo đó. Vì cái gia vị mà bên bún thịt nướng này là hầu như là khi mà đã có gia vị nào là không có hết. Bí quyết để làm một cái bún đẹp là gì? Phải có là vừa, mình cái thịt cũng vừa đẹp, sắp xếp trong đàng hoàng. Đây, như đây là đẹp này. Đó. Đó. Luôn của mà đẹp gì. Thôi thôi bà làm đi. Luôn. Nơi bà cài lên. Mình làm gì mình luôn. Cô làm thì chậm hơn vì cô Linh dùng. Trước khi mà làm á, là mình phải lựa những cái lá đẹp. Lá đẹp á, thì cô sẽ dùng 2 lá. 2 lá như thế này, cô bóc ít thịt, cô để lên, cô lượng cho nó đủ số thịt trong tay của cô banh ra. Đó, cô banh ra như thế này là cô gập lại vậy, cô gập lại đi. Cô dùng thêm 1 lá nữa là lá rất là nhỏ chứ không cần là phải lớn. Lá như thế này nữa cô gập lại đây thành là một cây lá lốt. Cô lấy cái cây cô để vào là xong một cây lá lốt. Sau đó là cô phải quét dầu và đưa lên phía trên đó nướng. Nướng cho cái tầm lá này nó vừa tới chứ không được cháy lắm mà cũng không được sống lắm. Rồi bắt đầu ra cây lá lốt để cho khách họ ăn. Làm thẳng cho tới lá lốt này là tới 11 giờ là xong, hoàn tất. Bởi để bên nét trọng tự nhiên đêm qua đây đâu. Quán của chú là thành lập vào ngày Quốc Khánh, ngày 2 tháng 9 cách đây 31 năm. Ngày đó thì người ta chưa có cho thuê nhà, thuê cửa, chỉ có quán buôn bán vỉa hè. Nhưng mà chú duy trì cho đến ngày hôm nay, vừa tròn 31. Thì đó, với mỗi quán ở ngoài đường Hồ Diệu á, thì cái hẻm nhà chú là chưa có tên gọi là Ngõ Bán Sông Sa nữa.
Rồi sau này chú vô chú mua cái căn nhà này á, là chú dừng cái quán trong này luôn nữa. Cái mà Nguyệt là chú mới bán thêm đây thôi. Vào những cái năm mà bao cấp là chú làm thợ đóng tàu đi từ Bắc chí Nam. Sau này là chú biết về là buôn bán mệt lắm, nóng lắm. Nếu mà bình thường mà chú nướng xong xui xuống mà đo huyết áp là hắn lên tới trăm mấy là về tắm rửa cái nằm nghỉ chạp cái lẫn xuống lại bình thường là cứ nướng là 30 mấy năm nữa. Khó khăn thì hồi mở ra thì nói chung về kinh tế thôi, đòi hỏi vốn liếng rồi hay là thì hồi đó cũng chưa có vốn, cũng mượn người này mượn người kia đó. Nói chung cũng nhờ có cái chí nữa, cái hồi đó mở ra thì vất vả cực khổ nhưng mà buôn bán được cái rồi nó ham. Hồi chú đi buôn rồi sau này cũng được thất thế, tức là thôi ở nhà. Lúc con gái thì Ngọc Thiêu Đăng, sau này có chồng này có bán nữa đó. Được tuổi là cô bán lại đây. Rồi nói chung cũng có lúc ế, lúc đát, lúc này lúc nọ. Nhưng mà cô cứ nghĩ đi, bây giờ mình nghĩ mình đi làm nó không biết làm cái chi. Rồi đi xin họ làm việc làm thì họ cũng có người rồi thì thôi cũng không xin cái việc để mà kéo rê miết cuộc sống hàng ngày. Đến giờ mà thuê nhà thì họ lại lấy nhà miết bán mấy chục năm rồi, cứ lấy nhà nên quanh quanh rồi cứ làm mà kiếm sống qua ngày đấy đó. Cô thấy con gái cô là cô thấy tuyệt rồi đó, cũng ngoan hiền, bữa cũng lo lắng cho cô rồi đó. Hắn làm hết, cái gì hắn cũng làm hết. Chị có đi làm ở công ty FPT là được hơn 2 năm. Tối là chị về chị có phụ mẹ. Chị thấy mẹ là cực quá. Cô cũng có một mình là đi tới đi lui thế này thế kia. Nên là thôi chị nghĩ kìa thôi. Để em nghĩ công việc đó tập trung hết vô quán của mẹ cho mẹ đỡ cực. Tuy là nó sẽ lao động nhiều hơn là so với công ty. Tuy cái quán nhỏ nhưng mà mình có thể làm cái gì đó mình phát triển mạnh hơn. Chắc thì cô cũng không biết nữa, nhưng mà ngày nay là ngày ăn chay á con kìa. Nhưng mà chắc cũng có khách. Nghề buôn bán thì nó rất nhiều thứ. Em phải nấu nướng, em phải pha chế, rồi em phải làm rau, làm đồ, rất nhiều thứ. Nhưng mà vì chị đã làm rồi nên chị nghĩ chị làm được. Vì lúc đó là đương nhiên chị sẽ phân công ra bạn nào làm cái khẩu phần gì. Mình đừng ôm hết, mình phải chia ra cho mọi người để mà làm mỗi người một tay sẽ giúp đỡ mình sẽ đỡ cực hơn. Như hiện tại là ba mẹ chị là gọi là hai ông bà ôm hết, nên thành ra nó cứ quằn mãi. Làm dâu chăm họ cũng một nó nêm nếm như vậy, một cái nồi nước chấm như vậy. Mà có người thì ân ngọt, người thì ân mặn, nên cũng vất vả lắm. Nhưng mà mình hòa ngay cái điểm đó đi, mình tạo cho mọi người họ đều có một cái khẩu vị giống nhau tí. Người Đà Nẵng thì họ thích mặn mà hơn tí, người miền Trung thì họ rất là vui tính thôi. Ăn uống thì người ta rất là cởi mở, nhạt một tí thì họ góp ý đó. Rồi từ đó mình rút kinh nghiệm chứ. Tính cách chú thì chú rất là muốn học hỏi, nên bây giờ người ta góp ý gì là chú rất là nghe theo. Rồi từ đó mình mới ra cho mình một cái đáp số của mình. Đa số là bạn bè chị từ cấp 1 cho đến lớn á, là đa số mọi người đều quay tới ăn thường xuyên. Vì mọi người thích khẩu vị của mình, chứ không phải là đến ăn để ủng hộ. Tại vì ủng hộ chỉ là ủng hộ 1 ngày 2 ngày chứ không ai ủng hộ miết cả đời nữa. Thế này là câu của khách hàng là ở Hà Nội, là bạn đó đến ăn và nói là nếu đến Đà Nẵng thì hãy ghé quán Hồng Nguyệt ở địa chỉ 178 trên 10 Hoàng Diệu. Tự nhiên khi bạn ấy nói mình tự nhiên cảm thấy vui,
lần đầu tiên tại ở đây thấy cũng ngon, nói chung là vị được, cũng là ngon. Nói chung là giờ chỉ biết nó ngon thôi chứ miêu tả thì chịu cháy rồi đó. Bò rất là thơm luôn, đem lựu thì vừa ăn. Đây là một cái quán quen thuộc của mình. Bò lá lốt ở đây thì người ta làm bò rất là chất lượng và nướng nó chín, nó chín vừa, không bị cháy quá. Em thấy vị ăn ở đây rất là vừa phải và nó hợp khẩu vị với đa số của người dân địa phương và khách du lịch có thể tới đây ghé thăm ăn. Tại vì ở đây có một cái nước sốt gọi là cái nước nhân để mình ăn cảm giác cho các món ăn nó có thể hòa quyện với nhau hơn. Chị thấy là các bạn mà ở xa như Hà Nội, Sài Gòn á, đa số là tìm đến quán chị là chị nói chung là chị cũng hỏi kêu làm răng mà biết quán của em là các bạn nói là thấy chị em ở trên mạng khi khách hàng họ vào họ ăn á, nhiều khách đó họ ngồi ăn xong là mồ hôi chảy ròng ròng luôn, nhưng mà khi mà mình hỏi khách là món ăn có thấy hài lòng không á, họ thấy mặc dù nóng nhưng mà rất ngon, họ rất thích. Cái vấn đề hướng phát triển thì đương nhiên là chị cũng đã nghĩ rồi, chị cũng nghĩ là sẽ một thời gian đó là sẽ cải tạo lại cái không gian buôn bán để chào đón những khách ở phương xa tới nữa, để họ có cái nơi họ ngồi ăn nó thoải mái thoáng mát hơn. Cô cũng nghĩ là làm 5 năm, nói chung là có khoảng ngày nào là cứ làm để vì con mà ước mơ của cô cũng làm cho được cái nhà đi lên rồi mà đến giờ mới tính cái chuyện mà nghỉ hay là bán. Bây giờ mà không làm thì làm sao duy trì cho lớp học sinh con cháu sau này nó theo, sau này cho tụi lớp ra sau này nó lên, không thất lạc cái nghề nghiệp đó đi.